Yo guys, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình Thế nên Stormbogo. Và trong video của ngày hôm nay, mình sẽ tiếp tục mang đến cho các bạn các trận đánh PvP trong quá trình mình leo Legend Edit 9 với MVP team là Gliscor Delete, Backline sẽ gồm có Polygraph và Cofab Riggers. Các trận đánh này được thực hiện ở giải đấu Ultra League Premier Cup. Hiện tại, mình cho rằng đây sẽ là một team tốt, các bạn có thể cân nhắc để có thể giành được một kết quả tốt trong những ngày mà Ultra League Premier Cup vẫn còn đang tiếp diễn. Gliscor hiện đang có rất nhiều ở ngoài vai, các bạn có thể chọn cho mình một con có chỉ số IV tốt để có thể làm một Pokemon Delete vô cùng là thuận lợi. Về Polygraph thì mình cho rằng đây sẽ là một Pokemon Closer tốt, bởi vì các đòn Score hay là Icy Wing, thậm chí nếu như các bạn cần thiết có thể thay đòn Icy Wing hoặc Score bởi Dynamic Punch để chống lại các Pokemon hệ thép có thể xuất hiện trong giải đấu lần này như là Alola Sandslash hoặc là đâu đó là Berserker. Tuy nhiên mình nghĩ rằng Dynamic Punch vẫn không phải là một môn cần thiết, bởi vì ở trong Ultra League Premier Cup lần này xuất hiện rất nhiều các Pokemon hệ lửa như là Charizard, Talonflame, ngoài ra còn có Skeledus và một số Pokemon hệ bay khác như là Gliscor, Dragonite, và Icy Wing cũng sẽ là một move tốt để chúng ta có thể thực hiện các đòn giảm attack của đối phương. Còn Cofab Riggers, mình cho rằng đây sẽ là một Pokemon có khả năng xây swap tốt ở giải đấu hiện tại, bởi vì chỉ mang hệ Ghost đơn thuần có thể reset rất nhiều hệ thường và hệ giác đấu. Một chút về team này thì mình cho rằng đây sẽ là một team đơn giản, hiệu quả, dễ tìm cho các bạn. Và Polygraph thì theo như mình nghĩ vẫn cần đi mua là counter hơn là so với các mua mất shot. Ở một số trận đấu đầu tiên khi mình vẫn chưa có thể TM thì mình vẫn sử dụng mua mất shot, và sau đó rồi mình đã quyết định đổi sang counter và đã có được những kết quả tốt hơn. Cụ thể những trận đấu PvP ngày hôm nay có gì đặc biệt và có gì bất ngờ hay không thì mình mời các bạn đi vào nội dung chính của ngày hôm nay. Ở trận đấu đầu tiên chúng ta có Gliscor đối đầu với Talonflame, một clip tương đối là khá cân bằng. Tuy nhiên với việc Gliscor của mình đi mua Nate Slash hay vì Aerial Ace thì một tí lợi thế sẽ thuộc về Talonflame nếu như mà Gliscor của mình không được Nate Slash của attack. Talonflame đã thực hiện thành công trúng đích move fly đầu tiên. Sau đó mình đã quyết định phản công lại, tiếp tục bởi một đòn Night Slash và đã lấy được siêu đầu tiên của Talonflame. Và mình đã chấp nhận sang đòn Flame Shot thứ hai và để cho Gliscor ra đi. Sau đó mình tung không phá hơi vào và cố gắng sạc đầy đủ một môn Double để hy vọng rằng có thể lấy được siêu cuối cùng của Talon hoặc là thả knock out Pokemon này. Mình đã thành công lấy được siêu cuối cùng và Talon đã chọn thả sạc môn ngay lập tức. Điều này đã khiến cho con pháp của mình có một tỷ lệ thế khi có thể slip hoàn toàn một Fast Move Shadow Claw. Tuy nhiên Talonflame, một Pokemon với chỉ số có khả năng sạc skill tương đối nhanh, đã thành công lấy được siêu cuối cùng của cô pháp bởi đòn Fly thứ hai, và sau đó Pokemon thứ hai của đối phương chính là Shadow Cantomuk, và cô pháp của mình chỉ việc thực hiện một đòn Shadow Ball và sau đó là một đòn Dark Pulse là có thể hạ knock out được Pokemon này. Ở backline của đối phương, Pokemon Closer của họ chính là Annihilape, và đây sẽ tương đối là một kèo dễ dàng cho cô pháp của mình nếu như mình có thể manage tốt năng lượng ở Polygraph. Và càng tuyệt vời hơn khi ở những trận đấu đầu tiên thì Polygraph của mình đang đi mua Mud Shot thay vì counter. Mud Shot giúp cho Polygraph sạc nhanh hơn và đã kịp thời sạc thêm được một đòn Icy Wing trước khi Annihilape của đối phương có thêm một đòn Shadow Ball hoặc là Night Slash, và Icy Wing đã KO được Annihilape very good game. Game đấu thứ hai chúng ta có Ampharos Delete. Đây thường là một list tương đối là khó, đối phương cũng đã ngay lập tức swap sang Talonflame. Mình quyết định ở lại với Gliscor và thả đòn Night Slash để hy vọng rằng có thể nhận được boost, nhưng mình đã không được boost thành công. Night Slash có vẻ như hình như mình nhớ không nhầm thì chỉ có 30% cơ hội được boost, một chỉ số tương đối là thấp, một rating tương đối là thấp. Đòn Night Slash thứ hai đã đi trúng đất và mình đã có đủ điều kiện để swap sang cô pháp.
có thể chấp nhận đa một siêu để có thể giành được lợi thế switch. Tuy nhiên Talonflame của đối phương đã kịp thời xả thêm được một trap move, và đó chính là fly. Mình đã bắt buộc phải đào 2 shield để bảo vệ cho cô pháp. Ampharos của đối phương quay trở lại, và ngay lập tức mình thực hiện thêm một fast move và thả đòn Dark Pulse. Đối phương đã quyết định không shield, một quyết định tương đối là vô cùng chính xác của đối phương, và sau đó mình đã quyết định sạc thêm một vài fast move và tung đòn Shadow Ball và lấy được shield đầu tiên của Ampharos. Ampharos quyết định thả đòn Brutal Swing, và Brutal Swing đã thành công, khiến cho Kofax còn rất ít HP. Đối phương ngay lập tức swap sang Feraligatr và mình đã swap sang Gliscor để đối đầu trực với Pokemon này. Đòn Night Slash đầu tiên của Gliscor đã lấy được shield của Feraligatr, và tiếp tục một đòn Night Slash thứ hai của Gliscor đã khiến HP của Feraligatr giảm rất ít. Nếu như trong tình huống này một Poliwrath của mình có đòn counter thì chiến thắng trong game đấu này gần như chắc chắn sẽ thuộc về phía mình, bởi vì các đòn mắc shot sẽ khiến cho Pokemon này xả skill tương đối nhanh. Tuy nhiên raw damage từ các fast move là dường như không có, bởi vì đây là một move tương đối có raw damage tương đối là khá thấp, và ngoài ra thì không phải là move start. Thunder Punch đến từ phía Ampharos đã hạ gục được Poliwrath và đem về chiến thắng cho đối thủ. Trong đấu tiếp theo chúng ta có Steel League. Đây cũng không phải là một league quá thuận lợi cho Gliscor, bởi vì một đòn Earthquake là không thể KO được Steel League, và có đòn Wing Attack như chúng ta đang thấy chỉ có thể gạn ngứa cho một Pokemon trâu bò này mà thôi. Đòn Earthquake đầu tiên đã lấy được shield của Steel League. Steel League cần phải có thêm một đòn Psychic Fan đi trúng đích nữa, và có thể hoàn toàn farm down the Gliscor trước khi Gliscor của mình có thể đạt đến một Earthquake thứ 3. Đây là đòn Earthquake thứ 2 và rất có khả năng sẽ lần này đòn Earthquake đã đi trúng đích. Bạn tiếp tục sạc và kịp thời tung thêm một đòn Night Slash lên trên Steel League. Night Slash đã khiến cho HP của Steel League giảm còn rất ít. Mình tung ra Pokemon thứ hai, đó là Charlison. Lần này mình đã quyết định thay cô pháp bởi Charlison, và Charlison mình cho rằng trong Harry này hoàn toàn có thể tank được 2 đòn Crunch, đúng như vậy. Tuy nhiên đối phương đã thành công giảm sức phòng thủ của Charlison, và Pokemon còn lại cuối cùng của họ đó chính là Polysupport. Đây sẽ là một matchup tương đối là khó nhằn cho cả Poliwrath và cả Charlison. Mình đã ngay lập tức swap sang Poliwrath và đối phương đã có câu trả lời, đó chính là Anaharat. Với việc Poliwrath không đi đòn fast move counter thì đây cũng không phải là một matchup quá rồi cho Poliwrath, và đặc biệt hơn là khi đòn Score đã thành công giảm được sức phòng thủ của Anaharat. Đối phương đã chơi tốt khi quyết định siêu bay mình với đòn Night Slash. Mình quyết định tấn công lại với đòn Score thứ hai, và Score đã thành công giảm sức tấn công của Anaharat đi một lần nữa. Và lần này mình đã kho siêu bay đòn Night Slash thành công. Đây chắc chắn là đòn đây chắc chắn chỉ là đòn Night Slash. Đúng như vậy, đây là đòn Night Slash thứ 3 đến từ Anaharat. Mình quyết định thả Trap Move ngay lập tức trước khi đối phương có thể đạt thêm một Trap Move khác, và đòn Score đã KO được Pokemon Anaharat của đối phương. Đối phương quay trở lại với Polysupport, và trong Harry này Polysupport cần phải có, mình cho rằng phải có 2 Aerial Ace để hạ gục được Poliwrath, và đòn Aerial Ace đầu tiên đã lấy được shield của Poliwrath. Mình sau khi đòn Score đã đi xuống đất, mình quyết định quay trở lại với Charlison và thực hiện 2 đòn Fast Move từ một đòn sớm được kết liễu Pokemon của đối phương. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một league tương đối tốt, đó chính là Vikavolt, một Pokemon hệ mỏ và điện. Mình cho rằng bộ Pokemon này sẽ là Crunch, Exeter hoặc là Fly, và ở Ultra League gần như chắc chắn các trainer sử dụng Vikavolt sẽ đi đòn Fly thay vì Exeter. Đòn Fly thứ hai của Vikavolt đã đi trúng đích. Tiếp tục một đòn Night Slash đến từ Gliscor và đã thành công lấy được siêu đầu tiên của đối phương.
Đối phương nó ngay lập tức swap sang Greninja. Và đòn Earthquake từ Gliscor đã khiến cho HP của Pokemon này giảm đi rất sâu. Mình quyết định tung ra Pokemon thứ hai là Poliwrath để đối đầu với Greninja. Một lần nữa, đây sẽ là một lợi thế cho Poliwrath nếu như chúng ta có đòn counter là Fast Move thay vì Mud Shot, bởi vì Mud Shot các bạn không thể hoàn toàn farm down được Greninja và bắt buộc phải tung một Sharp Move. Ở đây mình đang quyết định tung Ice Wing để hạ gục được Greninja của đối phương. Khi Vagabond quay trở lại, mình quyết định tung thêm một đòn Mud Shot và sau đó là Ice Wing. Ice Wing đã thành công lấy được shield cuối cùng của Vagabond. Mình không hiểu, đây chắc chắn không phải là overtap, và đây là game đang bị lỗi khiến cho mình thả trên alignment, và điều này có thể sẽ khiến cho mình thua trận nếu như Pokemon cuối cùng của đối phương là một Pokemon kiểu như Mandibuzz. Không, như vậy Pokemon cuối cùng của đối phương chính là Scaladus và đối phương đã đồng hoàng thì họ nhận ra không còn bất cứ cơ hội nào để giành chiến thắng good game. Trong đó game đấu tiếp theo chúng ta có Kingdra Delete. Kingdra là một Pokemon hệ rồng tương đối hiếm gặp ở giải Ultra League, nhưng lại là một Pokemon tương đối phổ biến ở giải Premier Cup. Mình đã siêu đòn Octazooka đầu tiên và may mắn cho mình là đòn này đã không hạ được attack của Gliscor. Mình tung đòn Earthquake và đối phương đã không kho được siêu bay và Earthquake đi trúng đích, khiến cho Pokemon nào vào Hellray mà một đòn Night Slash có thể KO được. Đòn Night Slash đã lấy được shield của Kingdra và mình đã quyết định down shield cuối cùng để bảo vệ cho Gliscor khỏe mạnh. Pokemon thứ hai của đối phương đó chính là Talonflame. Đây sẽ là một matchup tương đối là khó nhằn cho cả Jellicent lẫn Poliwrath, bởi vì chúng ta đang bị down shield, và nếu như Talonflame của đối phương đi cả move Fly và Brave Bird thì đối phương chỉ cần có 2 chặt move là có thể hạ gục Jellicent. Đòn Fly đầu tiên đã đi trúng đích. Có vẻ như đối phương không đi move Brave Bird và họ cần phải có thêm một sạc move để giành chiến thắng. Một lần nữa đây chắc chắn là một mắc mát cho mình, bởi vì mình không đi mua counter khi Pokemon cuối cùng của đối phương là Sandslash. Với Mud Shot thì mình bắt buộc phải tung 2 đòn score trúng đích mới có thể hạ gục được Sandslash, và điều này sẽ tạo lợi thế cho đối phương khi Talonflame quay trở lại. Khi Talonflame quay trở lại thì họ hoàn toàn có thể farm ra Poliwrath và tung thêm một đòn fly nữa lên trên Jellicent để hạ gục Pokemon này của mình. Đòn score đã hạ gục được Sandslash và Talonflame dường như đã có một move fly khác. Đúng như vậy, và Jellicent đã ở trong Hellray mà một đòn fly có thể KO Pokemon này. Fly KO Jellicent để bị chiến thắng cho đối thủ. Game đấu tiếp theo chúng ta có Poliwrath đối đầu với Mandibuzz. Mandibuzz trong Hellray này mình cho rằng vẫn có lợi thế hơn Poliwrath, bởi vì Pokemon này trâu bò hơn Poliwrath rất nhiều và dễ dàng sang được 2 đòn Ice Wing rất nhẹ nhàng, và đối phương cần phải có thêm 3 đòn Aerial Ace để có thể hạ gục được Poliwrath. Đây là đòn Ice Wing thứ hai đến từ Poliwrath và đã lấy được siêu đầu tiên của Mandibuzz. Đối phương quyết định quay trở lại với Tentacruel và mình đã tung ra Jellicent. Jellicent sẽ có một matchup tương đối là tốt với Tentacruel. Tuy nhiên nếu như đối phương score debuff attack của mình được đến 2 lần thì ngược lại Tentacruel sẽ có lợi thế hơn trong matchup này. Đòn Shadow Ball đến từ Jellicent sau khi bị debuff attack không gây ra được quá nhiều damage cho Tentacruel, và nếu như đòn score này tiếp tục giảm được sức tấn công của Jellicent, đúng như vậy đối phương thành công thì mình cần phải có đến 2 đòn Shadow Ball nữa để có thể KO được Tentacruel của đối phương. Đòn Shadow Ball đầu tiên đã đi trúng đích, đối phương đã quyết định quay trở lại với Mandibuzz. Một lần nữa game lại lag mà khiến cho mình không nhấn được vào chặt move set thành công. Điều này đã khiến cho mình bắt Jellicent tương đối là oan uổng. Mình quay trở lại với Poliwrath và tung một đòn Ice Wing nữa lên cho Mandibuzz và hoàn toàn phân ra được Pokemon này.
Chiến thắng thống nhất trong game đấu này sẽ phụ thuộc vào Pokemon cuối cùng của đối phương, và đó chính là Skeledus. Skeledus có thể tranh được một đòn score từ Poliwrath, tuy nhiên công việc còn lại của Light Score tương đối là đơn giản, chỉ cần tung thêm một đòn Night Slash trúng đất nữa là sẽ hạ gục Pokemon này. Đây chắc chắn là đòn Shadow Ball, tuy nhiên mình không cần phải siêu đòn này và chọn mua mà mình cần phải siêu còn lại trong game đấu này chính là đòn score đến từ Tentacruel. Tentacruel quay trở lại và mình đã siêu chính xác đòn score. Đối phương đó ngay lập tức đầu hàng vì nhận ra họ sẽ không còn bất cứ họ nào trong game đấu này. Các trận đánh PvP của mình trong ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Mình hy vọng rằng đây sẽ là một team mà giúp cho các bạn có thể leo và giành được nhiều trận thắng hơn trong những ngày sắp đến. Một lần nữa, nếu như các bạn thấy video của mình là hay và nội dung hấp dẫn, mình hy vọng rằng các bạn sẽ để lại cho mình một like, một share, một subscribe, một comment và đặc biệt là share các video của kênh Thunderstorm Go rộng rãi hơn. Điều này sẽ tạo ra động lực cho mình để tiếp tục làm ra những video có chất lượng cao hơn gửi cho các bạn trong thời gian sắp đến. Chào tạm biệt các bạn.